Hello, xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Như vậy chúng ta đã học xong phần lý thuyết của bài 2, giá trị lớn nhất, giá trị nhỏ nhất của hàm số. Hôm nay ta sẽ vào làm bài tập nha các em. Tính giá trị lớn nhất, giá trị nhỏ nhất của hàm số. Y bằng x mũ 3 trừ 3x bình trừ 9x cộng 35 trên đoạn trừ 4 0 và 0 5. Thì ta xét trên cái đoạn này đó em, thì tập đó nè. Ta cũng phải lập đạo hàm. Y phẩy sẽ bằng gì đây? X mũ 3 đạo hàm là 3x bình. Đây là 2x nhân vô là trừ 6x. Đây là trừ 9. Rồi. Y phẩy bằng 0 thì tương đương với cái này bằng 0. Thì mình sẽ có x sẽ bằng 3, x bằng trừ 1 em. Rồi mình lập bảng biến thiên em. Đấy thì số đây a dương, này dương. Này tôi thấy trừ 4 mà đến 4 nó nằm chỗ nào? Trừ 4 nằm đây nè. 4 nằm đây nè. Ừ. Thì x mà bằng trừ 1 á thì y nó sẽ bằng bao nhiêu? X bằng trừ 1 thì y nó sẽ bằng 40 nha. Mình có cách bấm như thế này các em. Bấm như thế này nha. Bấm nè. Alpha x mũ 3 này. Trừ 3 alpha x mũ 2 trừ 9 alpha x cộng 35. Đó. Mình khôn đi các em. Mình khôn này. Đẩy trừ trừ 1 thì nó sẽ là 40. Thấy không? Làm nó cho lẹ. Rồi mình khôn chỗ số 3 này. Nó là 8. Rồi mình khôn chỗ trừ 4 này. Thì ra trừ 41. Nhưng mà mình có y nè. Rồi trừ 41. Rồi y tại trừ 1 là bằng 40. Y tại 3 thì bằng 8. Mình khô số 4 để ra 15. Ra 15. Bài mình cho đây mình đầu tiên nói kết quả thôi. Vậy map trên đoạn trừ 4. Map là số nào đây? Là số 40 này. Khi x bằng trừ 1. Minh là đây. Là bằng trừ 41. Khi x bằng 4. Đó. Rồi cái đoạn 05 này nằm chỗ nào? 05 này nằm đây. Không 5 này. Như vậy mình chỉ xét cái y của 0 và y 3 và y 5 thôi. Đó. Y của 0 này. 0 thì mình thấy đây 0 0 0. Cuối cùng bằng 35.
Y của 3 thì bằng 8. Y của 5 thì bằng mấy thì mình can ra đây nè, can cho số 5 đây là 40. Như vậy trên cái đoạn 05 này này thì mình có là mát đi trên đoạn 05 là nó bằng 40 nè, khi x bằng 5. Và min min là bằng 8 nè, x bằng 3 đi. Đó là xong câu A. Sang câu B. Y bằng x mũ 4 trừ 3x mũ 2 cộng 2 trên đoạn 03 và 25. Như vậy ta cũng phải làm ra hàm số này xác định trên R hết rồi. Mình ta có nè, ý thấy nè, là bằng 4x mũ 3. Cho nên là 2x 2 nhân trừ 3 là trừ 6. Ở đây là mất rồi. Y phải bằng 0 thì tương đương x bằng 0, x bằng căn 6 trên 2 trừ căn 6 chia 2. Đó. Trên đoạn 03 căn 6 chia 2 thì nó gần bằng 1,2. Như vậy trên đoạn 03 lập cái bảng này dễ thấy không? Nhập cái bảng này x nè, vô cùng nè, trừ căn 6 trên 2 này, cộng vô cùng nè, A đại dương của A này đảo chiều, đảo mình thấy đến đoạn 03 là chỗ nào? 03 nè, đảo qua tới đây thì mình phải xét 3 cái giá trị này. 03 là mình xét 3 cái giá trị này, rồi mình có y không nè, y tại điểm 0 nè thì nó sẽ bằng 2, đúng không? Ở đây là bằng 0, 0, 2. Y tại căn 6 chia 2 thì mình bấm nha, mình tính nó mệt quá, mình bấm nhanh hơn, mình bấm là x mũ 4 và x mũ 4 trừ 3 nhân với x mũ 2 cộng 2, mình can căn 6 chia 2 này bằng trừ 1/4, phải chưa? Rồi tới số 3 là bằng 56.
Như vậy mình kết luận là gì? Kết luận là vậy nè. Mát của y trên đoạn 03 là bằng 56. Min của y là đây bằng trừ 1/4 khi x bằng căn 6 chia 2. Rồi bây giờ mình tính trên đoạn 25. 25 là nó nằm chỗ nào? 25 là nó nằm đây, nằm vượt qua cái này luôn. 25 thì mình chỉ xét hai giá trị 2 với 5 thôi. Hai năm thì mình có y của 2 nè, thì mình vậy mình căn cho số 2 là ra bằng số 6. Y của 2 bằng 6 nè. Rồi y của căn 6 trên 2 thì nó bằng trừ 1/4. Bằng trừ 1/4. Như vậy mình kết luận là xong. Vậy mát trên đoạn 25 bằng 6 y x bằng 2. Min y trên đoạn 2 sẽ bằng trừ 1/4 khi x bằng căn 6 chia cho 2. Chỗ này nhầm rồi các em. Mình đang tính đến đoạn 25 mà sao mình tính này chi? Số 5 rồi nha. 5 thì mình phải căn cho số 5 là bằng 552. Như vậy mát của y đến đoạn 25 là bằng 552. Tại x bằng 5 và min là bằng 6. Tại x bằng 2 nha. Min bằng 6 này, tại x bằng 2 nè. Mát bằng 2 552 tại x bằng 5 nè. Đó mình tính nhầm chút. Rồi ta qua câu C. Câu C là y bằng 2 trừ x trên 1 trừ x trên đoạn 24 và đoạn 3 trừ 3 đến trừ 2. Thì cái này điều kiện là nó phải câu C này nè. Điều kiện là x khác 1. Đó. Y của mình là mình sửa là cho đẹp là trừ x cộng 2 trên trừ x cộng 1. Y phải cho mình lấy cái này nhân này là trừ 1, trừ 2 trừ 1 trừ cho trừ 2 là ra 1. Đó. Nhưng mà cái này là luôn luôn lớn hơn 0. Luôn lớn không, theo số luôn luôn tăng nên mình chỉ cần xét hai cái đoạn thôi. Mình xét hay y của 2 và y của 4. Như vậy ta có y của 2 nè. 2 trừ 2 bằng 0. 1 trừ 2 bằng trừ 1, 0 chứ trừ 1 cũng bằng 0. Y tại 4 sẽ bằng, đây là trừ 2, đây là trừ 3, là thành 2 phần 3. Rồi bây giờ mình kết luận thôi.
Vậy minh của y trên đoạn 24 là bằng 0 khi x bằng 2. Và mát trên đoạn 24 là bằng 2/3 khi x bằng 4. Trên cái khoảng này, trên cái đoạn này ta cũng tính tương tự các em. Cái đoạn này thì mình sẽ tính y của -3. Mình chỉ việc bấm máy tính mình canh thôi nha. Việc bấm máy tính mình canh nè. 2 trừ x nè, 2 trừ alpha x trên 1 trừ alpha x. Rồi mình canh tại số -3 này. Ghi cho -3 vào. Đã ra 5/4. Y tại -2 thì mình canh cho -2 vào để là 4/3. Làm kết luận thôi. Vậy minh của y trên đoạn -3 5, minh là bằng 5/4 với 4/3 thì 5/4 nhỏ hơn 4/3 cho nên là 5/4. Vậy x bằng -3 và mát là bằng 4/3 x bằng 22. Đó. Qua câu D. Y bằng căn 5 trừ 4x trên đoạn -1 đến 1. Cái câu D này á, hàm số xác định khi 5 trừ 4x, tức là 4x nhỏ bằng 5, tức là x nhỏ bằng 5/4. Nhưng mà D cho bằng trừ vô cùng đấy. Đó. Thì ta dùng đầu hàm. Căn U là 1/2 căn U. Rồi nhân U phẩy. Này bằng 0, này bằng -4. Căn thì là lớn 0. Lớn bằng 0 mà. Nên hình như này là nhỏ hơn 0. Mà ta thấy đoạn -1 đến 1 thì nằm trong đây đó. Nằm trong này. Y nhỏ hơn 0 thì hàm số luôn luôn đi xuống. Đó. Thì mình chỉ xét hai cái đầu mút thôi. Đây mình sẽ có F nè. Y của -1 này. Bằng mấy đây? -1 thế vào đây là 4. 4 có 5 là 9, này căn ra là 3. Y của 1 sẽ bằng 5 trừ 4 bằng 1. Căn 1 bằng 1. Rồi bây giờ ta kết luận. Vậy minh của y trong đoạn -1 sẽ bằng 1 khi x bằng 1 này. Mát của y là bằng 3 khi x bằng -1. Rồi như vậy ta xong bài số 1. Khá dài đó. Bài số 2. Trong số các hình chữ nhật có cùng chu vi 16 cm, hãy tìm hình chữ nhật
có diện tích lớn nhất. Bài số 2 ha. Bài số 2 này. Ta có nửa chu vi là bằng 8. Chu vi là bằng 16. Thì nửa chu vi bằng 8, nhưng mà mình gọi cái cạnh chiều rộng là x, thì cho nên sẽ là 8 trừ x. Như vậy mình có x cho mình. Chiều dài nhân chiều rộng là x nhân cho 8 trừ x bằng 8x trừ x bình. Rồi bây giờ ta đồng đạo hàm. Bước x của mình sẽ là lớn hơn 0 và nhỏ hơn 8. Đúng không? X phải sẽ bằng 8 trừ đi 2x. X phải x bằng 0 thì cái này sẽ bằng 0. 0 thì x sẽ bằng 4. Đó là các bạn biến thiên này ra. X đi từ 0 cho đến 8. Có nghiệm là 4 đây. Âm thì bên này nó sẽ là âm. Như vậy mình thấy số 4 này thì mấy đây 8 4 3 2 4 4 16, như vậy chỗ này 16 này. Hãy xác định hình chữ nhật có chu vi lớn nhất. Không, hãy xác định hình chữ nhật có diện tích lớn nhất. Như vậy hình chữ nhật có diện tích lớn nhất là 16 cm vuông khi x bằng 4 cm. Như vậy hình chữ nhật vậy hình chữ nhật có diện tích lớn nhất là hình vuông có cạnh là 4 cm, cạnh 4 cm. Thì diện tích nó là 16 cm vuông. Này ta qua bài số 3. Trong tất cả hình chữ nhật có cùng diện tích 48 mét vuông. Hãy xác định hình chữ nhật có chu vi nhỏ nhất. Hình chữ nhật có 48 mét vuông. Thì ta gọi chiều rộng là x đây. Thì chiều dài này là 48 chia cho x. Vì ta có chu vi nè. X cộng 48 rồi nhân cho 2. Lớn hơn 0. Nhưng mà ta có p phải này lấy đầu hàm là 1 á, lấy đầu hàm là trừ 48 trên x bình. B phẩy x bằng 0. Tương đương với x sẽ bằng căn 48 4 căn 3. Người ta loại cái trừ 4 căn 3 đi. 4 căn 3 thôi. Loại cái đi trừ đi. Vì cạnh là lớn không à. 3 biết thì là x
từ 0 4 căn 3 b phẩy x này dương đó, này âm. Đó. Cái này mình bấm ra thì nó sẽ ra này alpha x cộng 48 chia cho alpha x nhân 2 này. Can cho 4 căn 3 là nó ra 16 căn 3 nha, 27,7. Đó, nó 16 căn 3 nha. Vậy hình chữ nhật có chu vi nhỏ nhất, chu vi nhỏ nhất này cạnh này. Có chu vi nhỏ nhất và hình vuông cạnh 4 căn 3 mét. Và sang bài số 4 em tính giá trị lớn nhất của các hàm số sau. Câu 4A nè. Bóng A là D là bằng R. Tại vì cái này x1 x phương là lớn không. Rồi bây giờ mình có x phẩy U phép V, U phép bằng 0. Rồi trừ V phép U là trừ 2x. Rồi nhân cho 4 nhé. Trên 1 cộng x cả bình bằng trừ 8x. Đó. Y phẩy bằng 0 tương đương với x bằng 0. Ta lập bảng biến thiên ra. Trừ vô cùng đến cộng cuối cùng. Ở đấy âm thì cái này là dấu âm. Đó. X bằng vô cùng thì chỗ này nó vô cùng nè. 4 chia vô cùng là bằng 0. Đây cũng vậy. 0 thì chỗ này nó sẽ ra số 4. Mày tính giá trị lớn nhất thì mình có mát thôi. Mày. Đây có mát thôi đâu có mình. Đến đây đâu có được đâu, đúng không? Chỗ này vô cùng đâu biết chỗ nào đâu. Vậy mát của y trên R này nè bằng 0. Mát này bằng 4 nha. Khi x bằng 0. Đó. Rồi, câu B. Câu B này R cũng D cũng bằng R luôn. Rồi y phẩy. Đây là 3x bình, 3 4 12. 13. Y phẩy bằng 0. Cái này sẽ bằng là 12x bình nè. 1 trừ x nè. X bằng 0 là nghiệm kép. X bằng
Bằng 1 là nghiệm đơn. Không. A lớn nhất là mang dấu âm, cho nên bên này là dấu âm. Nghiệm đơn thì đậu dấu, nghiệm kép không đậu dấu. Như vậy ý của mình là lên. Giảm. Cái x bằng vô cùng thì ở đây cũng là chỗ này vẫn là trừ vô cùng em, chỗ này ở đây trừ vô cùng. 1 thì chỗ này nó sẽ làm thành 1. Rồi vậy thôi, mát với y trên cái r này sẽ bằng 1 tại x bằng 1 là 6. Đó qua bài số 5. Tính giá trị nhỏ nhất của các hàm số sau. Y bằng trị tuyệt đối của x. Thì cái bài này mình khỏi cần làm các em, bởi vì trị tuyệt đối của x thì nó luôn luôn lớn bằng không rồi. Như vậy minh xác định là bằng r luôn, bằng 0. Đó. Rồi ta làm câu B thôi. 5B. Người ta đã cho x lớn không rồi nè. Cho nên là x là bằng 1. Này trừ 4 trên x bình. Y phải bằng 0 thì x bình trừ 4 bằng 0, x bình trừ 4 bằng 0 tức là x bằng 2, x bằng trừ 2. Là bạn biết thêm. Người ta cho lớn hơn 0 rồi. Mình xét từ đây qua đây thôi. 0 nè. Vậy đây dương nè. Khí bằng 2 thì chỗ này sẽ là 2 cộng 2 là 4. Rồi kết luận thôi em, kết luận thôi. Vậy đây là min nhé, min của y trên lớn hơn 0 này, tức là 0 đến cộng vô cùng bằng 4, khí bằng 2. Vậy các em học sinh lớp 12 thân mến, đã học xong bài số 3 các em, bài giá trị thứ nhất, giá trị nhỏ nhất trong sách giáo khoa toán lớp 12. Hôm sau mình sẽ học bài số 4, bài tiệm cận. Sao này học bài số 4 này, đường tiệm cận. Clip chúng ta hôm nay đến là kết thúc. Xin chào tạm biệt tất cả các em.